Want to speak real Vietnamese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at Vietnamesepod101.com. Vietnamese grammar is one of the most difficult things about the Vietnamese language because we got many different ways to express one sentence, and since I've noticed that you guys are very interested in grammar videos, in this video today I'm going to share with you the top 10 grammar points that you might not have known before. Hello everyone, my name is Linh. Welcome back to Vietnamesepod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. And let's get started. Đều means equal or equally as an adverb, right? But in this video today, I want to introduce another meaning. In this situation, đều is to emphasize the subjects of the sentence. Let's see what we got today. Chúng tôi đều xem những bộ phim ấy rồi. Chúng tôi đều xem những bộ phim ấy rồi. Chúng tôi đều xem những bộ phim ấy rồi. Chúng tôi, we, đều, all. So đều here to emphasize the subject, which is chúng tôi. Xem, to watch. Những bộ phim ấy, those movies, rồi, already. Chúng tôi đều xem những bộ phim ấy rồi. We all watched those movies. Những quyển sách ấy tôi đều đọc rồi. Những quyển sách ấy tôi đều đọc rồi. Những quyển sách ấy tôi đều đọc rồi. Những quyển sách ấy means those books. Tôi, I, đều, đều here to emphasize những quyển sách ấy. Đọc rồi, read already. So những quyển sách ấy tôi đều đọc rồi. I have already read those books. So one more time, remember that đều is used to emphasize the subjects of the sentence. So we can put after the subject, okay? Đều. The next one is tự lấy. Tự lấy, it means by myself. So if you want to say you do something by yourself, you can just use tự and lấy in sentence. Ví dụ, tôi tự làm lấy việc này. Tôi tự làm lấy việc này. Tôi tự làm lấy việc này means I do it by myself. Tôi, I, tự, myself, làm, do, lấy việc này, this thing or this job. So, tôi tự làm lấy việc này, I do it by myself. So you've noticed that we put the verb in the middle of tự and lấy, okay? Another example, ví dụ, cậu bé tự học ngoại ngữ. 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 He studies foreign language by himself. So you can either say cậu bé tự học ngoại ngữ or cậu bé tự học lấy ngoại ngữ. They're all fine. There are two ways to say half. In Vietnamese, the first one is nửa, which means a half, right? And the second one is rưỡi, which means and a half. Okay, so for example, ví dụ nhá, nửa năm sau. Nửa năm sau. Nửa năm sau. That means a half year later. 3 năm rưỡi. 3 năm rưỡi. 3 năm rưỡi. That means 3 years and a half. 3 năm rưỡi. So when we use nửa, we use it at the beginning of the phrase, and when we use rưỡi, we use it at the end of the phrase. We also can use rưỡi for talking about time. For example, 2 giờ rưỡi. 2 giờ rưỡi or 2 rưỡi. That means 2:30. Also, rưỡi we can use for money. For example, 4 triệu rưỡi. 4 triệu rưỡi. 4 triệu rưỡi. That means 4 million and a half. Or 4.5 million. Yeah, so rưỡi we can use for time and for money. And remember that sometimes at some locations you will hear instead of saying rưỡi, they will use rưỡi. Rưỡi, okay? Instead of using dấu ngã, they will use dấu hỏi. The next one is cả và tất cả. Cả, tất cả. Cả,
tất cả, it means all or the whole. So in sentence, ví dụ nhé. Cả nhà đi xem Mỹ Tâm biểu diễn. Cả nhà đi xem Mỹ Tâm biểu diễn. Cả nhà đi xem Mỹ Tâm biểu diễn means the whole family went to see Mỹ Tâm perform. Cả nhà here means the whole family. Cả nhà. Chủ nhật họ đi chơi cả ngày. Chủ nhật họ đi chơi cả ngày. Chủ nhật họ đi chơi cả ngày. That means they went out for the whole day on Sunday. So chủ nhật, Sunday, họ, they, đi chơi, went out, cả ngày, the whole day. Cả here we use before the noun, which is danh từ. Tất cả các sinh viên lớp này đều học tốt. Tất cả các sinh viên lớp này đều học tốt. Tất cả các sinh viên lớp này đều học tốt means all the students in this class are doing well. Tất cả các sinh viên, all the students, lớp này, this class, đều học tốt, are doing well. So remember, đều, we just talked before, right? Đều here means all of them. Tất cả các sinh viên lớp này đều học tốt. Next one, let's talk about mọi. Mọi means every. I think you know, right? But in this video, I'm going to introduce you another usage, which is mọi and danh từ. So we usually use them to talk about things that often occur in the past. In sentence, ví dụ nhé. Mọi năm tháng 7 rất nóng. Mọi năm tháng 7 rất nóng. Mọi năm tháng 7 rất nóng. Mọi năm means every year. Tháng 7, July, rất nóng, was very hot. So in this situation, when we use mọi năm tháng 7 rất nóng, it means like mọi năm tháng 7 rất nóng nhưng năm nay tháng 7 không nóng. Every year, July was often very hot, but this year is not hot, something like that. Okay, so mọi năm tháng 7 rất nóng. Next one is từng and một. We use từng một to emphasize each individual thing or person in a group. So in sentence, ví dụ nhé. Cô giáo nói chuyện với từng sinh viên một. Cô giáo nói chuyện với từng sinh viên một. Cô giáo, teacher, nói chuyện, talked, với từng sinh viên một, with or to each student. Cô giáo nói chuyện với từng sinh viên một. The teacher talked to each student in the class. Okay? So we use từng and một. And we put the danh từ, which is noun, in the middle of từng and một. Từng sinh viên một. Each student. Này, này, này. So in this situation, we use này to indicate emphatical things or actions. Ví dụ, cô ấy nói được tiếng Trung này, tiếng Anh này, tiếng Pháp này. She can speak Chinese, English and French. Cô ấy nói được tiếng Trung này, tiếng Anh này, tiếng Pháp này. Cô ấy nói được tiếng Trung này, tiếng Anh này, tiếng Pháp này. Cô ấy thích đi du lịch này, thích nấu ăn này, thích xem phim này. Cô ấy thích đi du lịch này, thích nấu ăn này, thích xem phim này. Cô ấy thích đi du lịch này, thích nấu ăn này, thích xem phim này. She enjoys traveling, cooking and watching movies. Là or rằng. Là, rằng. Là, rằng. So là and rằng are conjunctions to link the noun clause to the main clause. In sentence, ví dụ, hôm qua anh ấy nói rằng anh ấy rất bận. Hôm qua anh ấy nói rằng anh ấy rất bận. Hôm qua anh ấy nói rằng anh ấy rất bận. Hôm qua, yesterday, anh ấy nói, he said, rằng, that, anh ấy rất bận, he was very busy. Hôm qua anh ấy nói rằng anh ấy rất bận. Cô ấy bảo tôi là cô ấy chưa có người yêu. Cô ấy bảo tôi là cô ấy chưa có người yêu.
Cô ấy bảo tôi là cô ấy chưa có người yêu. She told me that she doesn't have a boyfriend. We use at the beginning of the sentence to imply something that you suddenly forgot and you just remember. Ví dụ, cho tôi số của anh. Cho tôi số của anh. Cho tôi số của anh. Give me your phone number. Next one, một ít. Một ít. Một ít. Một ít means a little or little. Ví dụ, một ít thời gian. Một ít thời gian. A little time. Một ít thời gian. Một ít nước. A little water. Một ít nước. Một ít nước. Mua một ít đồ ăn thôi. Mua một ít đồ ăn thôi. Mua một ít đồ ăn thôi. Just buy a little food. Remember that in English we got little and a little. They mean slightly different, right? But in Vietnamese, when we use một ít, it could mean both positive and negatively. Last one, it also means a little, but in Vietnamese we say hơi. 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 Ví dụ nhá, anh ấy hơi ốm. Anh ấy hơi ốm. Anh ấy hơi ốm means he's a little sick. Anh ấy hơi ốm. Although một ít and hơi both mean a little, but we don't use anh ấy ốm một ít. It's not very natural, but instead we use anh ấy hơi ốm. So it means a little sick or a little tired. Cô ấy hơi gầy một chút. Cô ấy hơi gầy một chút. Cô ấy hơi gầy một chút. That means she's a little slim or thin. Cô ấy hơi gầy một chút. In this situation, you see that we use một ít before the noun, but for hơi we use before the adjective, okay? So, một ít thời gian, a little time, hơi ốm, a little sick. That's it for today. Although we call them grammar points, but it's actually just a word and how to use them in the sentence to make it natural, okay? So don't forget to watch this video again and again and practice and make sentences to master your Vietnamese language. Please don't forget to like this video, subscribe the channel, and visit the website VietnamesePod101.com to get access to your free lifetime account right now and get your real lessons by real teachers. My name is Linh and I see you in the next one. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.